I'd like to tell you a story about a boy named Sven. He was in the 5th grade, autistic, and he couldn't read a single word. Tôi muốn kể cho bạn nghe một câu chuyện về cậu bé tên là Stuart. Cậu ấy đang học lớp 5 và bị mắc chứng tự kỷ và cậu ấy không thể đọc được một từ nào. Not it, me, the, nothing. À, Không đọc được từ it, me, the, không một từ nào cả. His teachers told his family that he may never learn to read. With my simple reading program, I taught Sven to read. My story begins when my daughter was in the 1st grade. She was a challenged reader. At that time, I didn't know about challenged readers. Everyone can read, right? À, Giáo viên của cậu ấy nói với gia đình của cậu ấy rằng à, cậu ấy có thể sẽ không bao giờ học đọc được, nhưng mà với chương trình học của à, tôi đã dạy Sven học. Và câu chuyện của tôi bắt đầu từ khi con gái tôi học lớp 1. À, con bé là một à, con bé gặp à, thử thách với việc đọc, và vào thời điểm đó thì tôi không biết gì về thử thách về việc đọc cả. Mọi người đều có thể đọc mà, đúng không? Wrong. According to the US Department of Education, last year, 19% of high school students in America graduated unable to read above a 3rd grade level, which is considered functionally illiterate. Sai rồi. Theo Bộ Giáo dục Hoa Kỳ vào năm ngoái, 19% học sinh trung học ở Mỹ tốt nghiệp không thể đọc được ở trình độ lớp 3 và được coi là bị mù chữ về mặt chức năng. That's nearly 1 in 5 students, or 500,000 new graduates each year. Gần 1/5 số học sinh, hoặc là nửa triệu sinh viên mới tốt nghiệp mỗi năm. How can anyone graduate high school not knowing how to read? Teachers are doing everything they can to help these kids, but the traditional way of teaching reading does not work for many students. À, làm sao mà tốt nghiệp cấp 3 mà lại không biết đọc? Các giáo viên đang làm mọi thứ có thể để giúp những học sinh này, nhưng cách đọc về mặt truyền thống không có tác dụng đối với nhiều học sinh. According to the National Assessment of Adult Literacy, in America, 85% of juvenile delinquents and 70% of prison inmates are functionally illiterate. Theo đánh giá quốc gia về khả năng đọc của người lớn ở Mỹ, 85% trẻ vị thành niên phạm pháp và 75% tù nhân là mù chữ về mặt chức năng. Illiteracy is the number one predictor of future criminal activity. There is a solution, and this is how it came about. In my 20s, I went to Japan to teach English. I needed to learn Japanese, and I was told to learn to read first. Mù chữ là yếu tố đầu tiên đoán về một số hoạt động tội phạm trong tương lai. Có một giải pháp được đưa ra, và đây là cách nó được ra đời. Vào những năm tôi 20 tuổi, tôi đã đến Nhật Bản để dạy tiếng Anh, và tôi cần học tiếng Nhật, và tôi được yêu cầu là học đọc trước.
tôi phát hiện ra rằng I discovered that the Japanese have developed a system called hiragana, which makes reading so easy, I learned in a week. I didn't know the meaning of the characters at first. The point is that I could sound out and correctly pronounce Japanese. tôi phát hiện ra rằng người Nhật đã phát triển một hệ thống gọi là Hiragana. Ờ, hệ thống này làm cho việc đọc dễ dàng hơn và tôi đã học nó được một tuần. Lúc đầu thì tôi không biết ý nghĩa của các ký tự và vấn đề là tôi có thể phát âm và phát âm chính xác tiếng Nhật. 10 years later, when my daughter's reading challenge opened my eyes, I decided to take what I learned in Japan and adapt it to English. With the help of a reading specialist, I wrote down all the sounds of English. Và 10 năm sau, khi mà con gái của tôi gặp thử thách về mặt đọc sách, thì tôi đã quyết định là lấy những gì mà tôi học được ở tiếng Nhật để áp dụng cho tiếng Anh. Với sự giúp đỡ của một chuyên gia về đọc thì tôi đã viết tất cả các âm của tiếng Anh ra. Sau đó thì tôi phân tích bảng chữ cái. Then I analyzed our alphabet. I discovered that of our 26 letters, 12 make only one sound. But these other 14 letters make multiple sounds. The A makes 4 sounds, the C makes 3, the O makes 8 different sounds. Tôi đã phát hiện ra rằng trong số 26 chữ cái thì đã có 12 chữ tạo ra một âm thanh, nhưng mà 14 chữ còn lại thì tạo ra nhiều âm thanh. Chữ A tạo ra 4 âm thanh, chữ C tạo ra 3 âm thanh và chữ O tạo ra 8 âm thanh khác nhau. I believe this is why English is so difficult. Let's take C as an example. The 3 sounds of C are in cat, face, and ocean. Tôi cho rằng đây là lý do tại sao tiếng Anh rất là khó. Hãy lấy chữ C ra làm ví dụ. 3 âm của chữ C đó là trong từ cat, face and ocean. I was also surprised to discover that these 17 letters are sometimes silent, meaning they do not make a sound in many words. Tôi cũng rất là ngạc nhiên khi mà phát hiện ra rằng 17 chữ cái đôi khi lại không phát âm. Nghĩa là chúng nó không được phát âm ra trong nhiều từ. Think for a moment about these 4 examples. There is no B sound in the word doubt, no G sound in the word sign, no S in island, and no W in who. Hãy suy nghĩ về 4 ví dụ sau đây. Không có âm B trong từ doubt, không có âm G trong từ sign, không có âm S trong từ island và không có âm W trong từ who. The program I developed is called Narda Gani.
I found a way to expose all the sounds of the 14 letters. Underneath the letters is one of these symbols. These Chương trình mà tôi phát triển có tên là Narragagiri. Chương trình đó là hướng dẫn học sinh cách phát âm của các từ. Và dưới phát âm của mấy cái từ thì sẽ có ký hiệu. symbols let the reader know what sound to make. They also guide students in learning to sound out words. Những cái từ này thì hướng dẫn học sinh là nên phát âm như thế nào. I'm going to teach you two of these symbols. First, everyone's favorite symbol. The square is your lips, the line is your finger, and the sound it makes is shh. The shh sound can be made 5 different ways. With Và tôi sẽ hướng dẫn bạn về hai biểu tượng sau đây. Đầu tiên đó là biểu tượng yêu thích của mọi người. Hình vuông là cái môi của bạn. Và cái đường thẳng là ngón tay của bạn. Và nó tạo ra âm sh. Và âm sh thì có thể tạo ra theo 5 cách khác nhau. one S in sugar, 2 S's in mission, an SH in sheep, a T in vacation, and a C in social. Một chữ S trong từ sugar, 2 chữ S trong từ mission, một chữ S và một chữ H trong từ sheep, một chữ T trong từ vacation và một chữ C trong từ social. The triangle symbol lets the reader know the oo sound is needed. The oo sound can be made 4 different ways, with 1 O in move, 2 O's in school, an E in flu, and a U in super. Và ký hiệu hình tam giác thì cho người đọc biết đó là âm U. Và âm U thì có thể được tạo ra theo 4 cách khác nhau. Một chữ O trong từ move, 2 chữ O trong từ school, một chữ E trong từ feel và một chữ U trong từ super. How about those silent letters? They're underlined and easy to see. Còn những lá thư im lặng đó thì sao? Nó được gạch chân và rất là dễ nhìn. Here's an example of our symbols in action. Notice the 3 different sounds of you. We hum a tune for you. Dưới đây là ví dụ về các biểu tượng đó. Hãy chú ý vào 3 âm thanh khác nhau của chữ U. We hum a tune for you. Dr. Jeffrey Wilhelm, Distinguished Professor of English Education at Boise State University and a nationally recognized literacy expert, conducted a small-scale teacher research study with our program. He concludes that it works. Tiến sĩ Wilhelm, giáo sư xuất sắc của Đại học Boise và một chuyên gia khác về đọc đã thực hiện một nghiên cứu nhỏ về giáo viên với chương trình của chúng tôi và ông ấy đã kết luận rằng là nó có hiệu quả. Because it reduces the cognitive overload that is typically experienced by those learning to read English. Bởi vì nó đã làm giảm việc và điều đó đã
được trải nghiệm bởi những người học tiếng Anh, học đọc tiếng Anh. We have conducted several pilot programs in detention facilities, which were highly successful. Và chúng tôi đã tiến hành một số chương trình thử nghiệm trong các nhà giam và nó đã rất là thành công. Nardagani has been approved by the Idaho State Department of Education for use in Idaho schools. Using Nardagani, Sven, in 5th grade, learned to read with our symbols in 8 one-hour lessons. Và Nardagani đã được Bộ Giáo dục bang Idaho phê duyệt để sử dụng trong các trường học Idaho, và việc sử dụng Nardagani. Sven, một học sinh lớp 5, đã học cách đọc với ký hiệu của chúng tôi trong 8 bài học kéo dài 1 giờ. He was elated to be able to read books coded with our symbols. Cậu bé đã rất là hứng khởi khi mà có thể đọc những cuốn sách được mã hóa bằng những ký hiệu. It was pretty hard, but when I started to work with them, it's now easy. I'm going on safari. I see zebras raised on safari. Wow. Nó khá là khó khăn, nhưng khi tôi bắt đầu làm việc với họ thì nó dễ dàng hơn. Tôi đang đi săn, tôi thấy ngựa vằn lên ngậm cỏ. Wow. I see animals all around me. Và tôi thấy những con động vật đang ở xung quanh tôi. On safari. I did it. You did do it. Cháu đã đọc được. So, Sven learned to read our coded books in 8 one-hour lessons. Several months later, he no longer needed the symbols. Vì thế, Sven đã đọc được những cuốn sách đã được mã hóa của chúng tôi trong 8 bài học kéo dài 1 tiếng đồng hồ. Và vài tháng sau thì cậu bé không còn cần những biểu tượng đó nữa. Last year in high school, Sven became a proud member of the National Honor Society of America. Vào năm ngoái thì Sven đã trở thành một thành viên đáng tự hào của Hiệp hội Danh dự Quốc gia Hoa Kỳ. Sven says, I once thought reading was impossible. Now, I know all things are possible. Thank you. Sven đã nói là cháu từng nghĩ việc đọc là không thể, và bây giờ cháu đã biết tất cả mọi thứ đều có thể. Cảm ơn tất cả các bạn đã lắng nghe.